Xin chào các bạn, trong video lần trước tôi đã nói tu thân họ là di sản có giá trị duy nhất của văn minh Trung Hoa. Điều đáng tiếc là tôi chỉ nói về tại sao văn minh Trung Hoa có phát triển tu thân họ. Hôm nay để tôi giải thích một cách đơn giản tu thân họ là tôn giáo thế nào. Một, tu thân họ không giống với tôn giáo. Tu thân nghĩa là sợ mình trở thành người tốt, có lẽ là có ngày sẽ hồi rằng. Thế thì tu thân họ giống với tôn giáo có gì độc đáo? Tôi muốn trả lời rằng tôn giáo phải có tín ngưỡng, nhưng tu thân họ không cần thiết phải có tín ngưỡng. Tu thân họ là nghiên cứu những phương pháp để phát triển yếu tố nội tâm của mình. Còn sau khi phát triển và theo đạo nào thì không phải là nội dung cần thiết của tu thân họ. Ví dụ, ông Văn làm một phương pháp tu thân là đọc kinh để tĩnh tâm mình. Ông Vũ cũng làm như vậy, nhưng ông Văn đọc kinh Phật, ông Vũ đọc kinh Thánh. Ông Văn là theo đạo Phật và ông Vũ là theo đạo Thiên Chúa. Tôn giáo của hai ông là khác nhau, nhưng cả hai ông có thể làm theo cách tu thân giống nhau. Không chỉ là như vậy, nếu có một ông nữa không theo đạo nào nhưng cũng thích đọc sách để tĩnh tâm mình thì cũng là làm theo cách tu thân giống với ông Văn và ông Vũ. Nói chung là nghiên cứu tu thân họ là vì hiểu biết thế nào là tu thân. Còn sau khi tu thân sẽ theo đạo kia hay không theo đạo nào, thậm chí vừa theo đạo này vừa theo đạo đó đều không phải phụ thuộc vào tu thân họ. Liệu có ai nói rằng tôi thích đọc kinh vì đạo Phật và đạo Thiên Chúa đều có kinh để tôi đọc, cho nên tôi vừa theo đạo Phật vừa theo đạo Thiên Chúa? Chẳng có liên quan gì. Hai, tu thân họ không giống với luân lý họ. Có lẽ nữa là có ngày sẽ hỏi rằng tu thân họ không giống với tôn giáo. Thế thì là giống với luân lý họ phải không? Cả hai đều là nghiên cứu làm thế nào có thể trở thành người tốt, đúng không? Tôi muốn trả lời rằng luân lý họ là học vấn làm rõ những tiêu chuẩn đạo đức, nhưng tu thân họ không cần thiết phải nghiên cứu tiêu chuẩn đạo đức. Có thể nói rằng tôn giáo có thể cung cấp một hệ thống giáo lý chỉ ra cái gì là đúng, cái gì là sai. Luân lý họ là cung cấp một hệ thống lý luận giải thích tại sao cái này là đúng, cái kia là sai. Còn tu thân họ là cung cấp một hệ thống kinh nghiệm miêu tả làm thế nào mới là đúng, làm thế nào thì sẽ sai. Tác dụng của cả ba cái này là không giống nhau. Theo một cách đơn giản nhất để phân loại luân lý họ, tiêu chuẩn đạo đức có thể chỉ có hai loại: hệ quả luận và nhiệm vụ luận. Theo hệ quả luận, một quy tắc đạo đức có giá trị từ người ta tuân theo là vì có lợi ích cho người ta. Ví dụ, tại sao phải hỗ trợ người ta? Tại vì nếu hỗ trợ người ta thì người ta sẽ mới hỗ trợ lại cho mình. Và ví dụ, tại sao cần giết người ta? Tại vì nếu giết người ta thì người ta sẽ giết lại mình. Ngược lại, theo nhiệm vụ luận, giá trị của quy tắc đạo đức không phải là có lợi ích cho người ta, mà là vì đó là nhiệm vụ của con người. Dù không có lợi ích gì cho mình, thậm chí sẽ có bất lợi cho mình, cũng phải tuân theo. Ví dụ, hỗ trợ người ta là đúng, nhưng nếu có ai yêu cầu mình hỗ trợ kẻ thù của mình, theo hệ quả luận thì không cần tuân theo. Còn theo nhiệm vụ luận thì phải làm, tại vì đó là nhiệm vụ. Và ví dụ, giết người là sai, nhưng nếu có ai bị giết là vì người đó sẽ giết nhiều người, theo hệ quả luận thì không sai, tại vì có lợi ích cho nhiều người. Còn theo nhiệm vụ luận vẫn là sai. Tất nhiên, một người có thể vừa áp dụng hệ quả luận vừa áp dụng nhiệm vụ luận. Điều đó là dựa vào trường hợp tại chỗ là thế nào. Nhưng nếu người đó có làm theo một phương pháp tu thân thì phương pháp tu thân đó không cần thiết quyết định được mình phải áp dụng tiêu chuẩn đạo đức nào. Ví dụ, ông Văn thích đọc kinh để tĩnh tâm thì việc đọc kinh có liên quan gì với tiêu chuẩn đạo đức đâu. 3. Thì nghiên cứu tu thân họ để làm gì? Bây giờ chúng ta đã làm rõ rằng tu thân họ không có giống với tôn giáo và luân lý họ, thì có lẽ có người sẽ hỏi rằng thế thì nghiên cứu tu thân họ để làm sao? Tôi muốn trả lời rằng tôn giáo và luân lý họ đều có mục đích làm chúng ta tốt hơn. Và nếu chúng ta hoàn toàn không có trí thức tu thân thì dù sao tinh đạo nào hay áp dụng tiêu chuẩn đạo đức nào đều có khả năng trở nên vô dụng. Các bạn thấy đây, tôn giáo và luân lý họ có thể nói cho chúng ta tại sao muốn trở thành người tốt như vậy như kia, nhưng không cần thiết có thể nói cho chúng ta làm thế nào để trở thành người tốt như vậy như kia. Hình như nếu có ai rất muốn trở thành một người học tập rất tốt nhưng không biết cách học tập thì có khả năng là A. Bỏ việc học tập, B. Luôn là ngốc nghếch đi,